Trader bước vào thị trường với những kỳ vọng rất là đẹp, mở tài khoản Xnet, điều chỉnh đòn bẩy lên vô cực và nghĩ rằng mình có thể giao dịch Bitcoin với mức ký quỹ vài đô và chục đô là đủ. Nhưng rồi khi đặt lệnh BTC hay là ETH/USD thì hệ thống báo không đủ tiền. Lúc này thì các bạn thắc mắc là tại sao đã chỉnh đòn bẩy vô cực rồi mà vẫn không vào được lệnh. Thực ra không phải bạn sai mà là bạn chưa hiểu đúng cách đòn bẩy Xnet vận hành trên crypto. Đây chính là điểm mà 90% trader vẫn hiểu lầm, kể cả những người giao dịch lâu năm. Crypto trong Xnet không tuân thủ theo đòn bẩy bạn cài cho tài khoản mà nó sẽ có một luật chơi riêng, một hệ thống độc lập. Và nếu như bạn không nắm rõ thì bạn chỉ vào sai lệnh mà còn có thể cháy tài khoản dù bạn đã kiểm soát vốn tốt. Hôm nay thì hãy cùng kênh Xtrading bóc tách toàn bộ cơ chế này, đơn giản, trực quan và chính xác nhất nhé. Đây là channel Xtrading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. Xtrading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với Xtrading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà Xtrading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Xtrading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh Xtrading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Để hiểu được đòn bẩy Xnet trong crypto thì bạn cần nắm rõ một điều cơ bản nhưng cực kỳ quan trọng. Thứ nhất, Forex và vàng là đòn bẩy dựa vào cài đặt của tài khoản. Có nghĩa là khi bạn chỉnh đòn bẩy tài khoản lên 2000 hoặc là vô cực thì tài khoản sẽ áp dụng theo, thì Euro USD, vàng XAUSD hoặc là GBP USD đều tuân thủ đúng mức đòn bẩy đó. Đây là đòn bẩy động có thể thay đổi khi mà tin tức mạnh được công bố, thị trường biến động mạnh hoặc là cuối tuần. Nhưng mà với crypto thì sẽ hoạt động theo đòn bẩy cố định. Nó sẽ hoàn toàn ngược lại. Các bạn dù chỉnh lên 500, 2000 hay là vô cực thì BTC USD, ETH USD, XRP USD vẫn luôn sử dụng đòn bẩy riêng của từng mã. Đòn bẩy này cố định, không thay đổi và quan trọng hơn là nó hoàn toàn độc lập. Đây là lý do 99% hay gặp lỗi không đủ tiền ký quỹ khi mà trade với crypto. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu các mức đòn bẩy crypto cụ thể trên Xnet nhé. Nhóm 1 là BTC USD và ETH USD thì đòn bẩy cố định sẽ là 1/400. Đây là mức mà trader crypto cực kỳ thích bởi vì nó cao rất nhiều so với filter trên Binance hay là Bybit. Ví dụ nhanh như thế này, giả sử BTC đang nằm ở mức 6.000 USD thì để ký quỹ mua một BTC sẽ bằng 60.000 chia cho 400 thì sẽ bằng cần là 150 USD. Quá rẻ cho một lót BTC so với thị trường tài chính hiện nay. Nhóm thứ hai là các altcoin thì đòn bẩy sẽ từ 1/20 đến 1/100 sẽ tùy theo mã nhé. Với XRP, USD thì thường sẽ là 1/100, còn ADA, SOL hoặc là DOT thì có thể là 1/20 đến 1/50. Và điều quan trọng nhất là đòn bẩy crypto trên Xnet rất ổn định, gần như là không bị giảm dù thị trường có biến động mạnh đi chăng nữa. Đây là điều mà trader crypto lâu năm rất là thích. Giờ thì chúng ta sẽ đến phần mà trader nào cũng nên quan tâm. Đó là cách dùng đòn bẩy Xnet như thế nào để không bị cháy. Thì mình sẽ đưa ra một tình huống thực tế như thế này. Bạn có 1.000 đô trong tài khoản và bạn muốn vào một lệnh BTC USD với đòn bẩy là 1/400. Ví dụ BTC đang có mức giá là 60.000, nhưng lúc nãy mình tính thì các bạn cần ký quỹ là 150 đô. Vậy thì các bạn có thể vào tối đa là 6 lót với mức vốn là 1.000 đô. Thực ra trên lý thuyết là như vậy, nhưng mà thực tế thì đó chính là cách nhanh nhất để chúng ta cháy tài khoản. Bởi vì sao? Vì crypto không giống như Forex, BTC hoặc là ETH chỉ cần đảo ngược 0,5% thôi là tài khoản của bạn đã bốc hơi rồi. Biên độ dao động của BTC và ETH rất là cao, thường từ 5% đến 10% trên một ngày là bình thường và có khi 15 đến 20% khi có tin tức lớn. Vậy thì lời khuyên thực chiến là dù cho Xnet có cho bạn dùng đòn bẩy 1/400 nhưng hãy quản lý vốn như bạn có thể chỉ dùng đòn bẩy 1/10. Đây là cách giúp chúng ta sống và tồn tại duy nhất trên thị trường crypto. Một trong những lý do nhiều trader từ Binance chuyển sang Xnet là vì crypto trên Xnet hoàn toàn không có phí qua đêm, swap free, vì bạn có thể mua BTC giữ 1 tháng, 1 năm hoặc là vài năm nhưng không tốn một xu phí hay là lãi vay nào hết. Trong khi Binance Filter hay là Bybit thì các bạn phải trả phí funding rate 3 lần trên một ngày. Với đòn bẩy Xnet 1/400 mà không mất phí qua đêm thì đây là một lợi thế rất là lớn cho những ai đánh dài hạn hoặc là nắm những sóng lớn nhé. Khi mà giao dịch crypto trên Xnet thì hãy luôn ghi nhớ rằng đừng chỉnh đòn bẩy trên tài khoản để trade coin bởi vì nó không có tác dụng. Đòn bẩy trên crypto sẽ có một cơ chế riêng của nó và hãy nhớ rằng đòn bẩy mức cố định sẽ là 1/400 cho BTC và ETH và tính ký quỹ trước khi vào lệnh. Đừng trade theo cảm xúc.
Quan trọng nhất là đòn bẩy cao không dành cho người thích all in, và nó sẽ dành cho người hiểu quản lý vốn và tận dụng đúng thời điểm. Và trên đây là toàn bộ nội dung của mình phân tích so sánh đòn bẩy của crypto và forex. Nếu các bạn cảm thấy video này giúp bạn hiểu sâu hơn về đòn bẩy Xnet và cách tính ký quỹ crypto thì hãy nhớ để lại một like để ủng hộ kênh Dick Trading, đăng ký kênh để xem thêm các video phân tích chuyên sâu. Chúc các bạn giao dịch an toàn, hiệu quả và luôn giữ một tư duy tỉnh táo trong mọi thị trường.